Sống thế này chịu hết nổi rồi. Chịu hết nổi thì phải ly hôn. Có mâu thuẫn gì mà anh nhất định phải ly hôn với tôi? Không có mâu thuẫn. Cô nói không có là không có à? Có hay không mâu thuẫn tự cô biết rõ trong lòng chứ. Nhưng mà anh đã hứa với tôi trước khi cưới rồi. Bây giờ là anh vi phạm giao ước. Tôi hứa với cô cái gì? Tôi hứa cái gì? Anh nói xem bây giờ anh. Đến bây giờ cô vẫn không chịu nói thật là anh vi phạm giao ước. Đây là một cặp vợ chồng trẻ mới cưới không lâu. Bây giờ vì vấn đề sinh con mà ầm ĩ đến mức muốn ly hôn. Chàng trai trẻ đẹp trai trước mặt chính là nam chính, Tiểu Hằng. Ngồi đối diện chính là vợ cậu ấy, Gia Hân. Tiểu Hằng vẫn luôn muốn có một đứa con. Nhưng Gia Hân lại kiên quyết từ chối sinh nở. Gia Hân luôn lấy lý do sinh con sẽ mang đến nhiều nguy hại để từ chối Tiểu Hằng. Vì vậy, từ khi kết hôn đến nay, hai người vẫn chưa có con. Điều này cũng khiến hàng xóm láng giềng cười chê. Tiểu Hằng cảm thấy rất uất ức. Nhưng Gia Hân lại nói, những gì cô ấy làm bây giờ là thực hiện thỏa thuận trước hôn nhân. Hai người kết hôn được mấy năm rồi, chúng tôi kết hôn được 4 năm rồi. 4 năm rồi mà vẫn chưa có con. Đúng vậy, cô ấy cứ không muốn. Đúng, cô ấy cứ không muốn có con. Nhưng mà anh đã hứa với tôi rồi, là anh nói chúng ta đã ký thỏa thuận trước hôn nhân. Anh nói có thể không cần sinh con. Nhưng mà đó chỉ là chuyện trước đây thôi. Vậy tại sao anh không thể giữ lời hứa? Hai người đã ký thỏa thuận gì trước hôn nhân? Tiểu Hằng, chính là ký thỏa thuận không sinh con. Cô ấy viết cho cậu à? Sau khi kết hôn, hai người sẽ không sinh con. Sống theo kiểu Đinh. À, đúng rồi, cái thỏa thuận đó. Còn không có ký thỏa thuận nào cả. Chỉ là... Cái gì đây? Chỉ là nói miệng thôi. Nói không viết, anh đã viết giấy cam đoan cho tôi rồi. Đừng có giả vờ nữa. Vậy cô lấy thỏa thuận ra xem. Gia Hân, cô có thỏa thuận không? Cô lấy cái văn bản thỏa thuận ra đây. Gia Hân, cô nhất định phải ép tôi như vậy sao? Nếu tôi thực sự đưa ra cho anh, vậy cô lấy đi. Cô cứ lấy đi. Trước khi kết hôn, Gia Hân đã lên kế hoạch không sinh con và yêu cầu Tiểu Hằng đồng ý. Bây giờ Tiểu Hằng lại hối hận. Thậm chí vì Gia Hân không sinh con mà muốn ly hôn với cô. Điều này khiến Gia Hân rất khó hiểu. Tuy nhiên, những năm này, Tiểu Hằng nhìn thấy con của bạn bè đều gọi mình là chú, nên rất khao khát có một đứa con của riêng mình. Cộng thêm sự thúc giục của cha mẹ, Tiểu Hằng cảm thấy nhất định phải có con. Cho rằng gia đình không có con là không hạnh phúc. Bây giờ, đối mặt với thỏa thuận trước hôn nhân mà Gia Hân nói, Tiểu Hằng cũng một mực phủ nhận. Rốt cuộc có viết hay không? Tôi không viết. Gia Hân, giấy cam đoan đó còn không? Không còn nữa. Lúc đó tôi rất tin tưởng anh ấy. Tôi tin anh ấy có thể làm được, nên tôi đã không giữ gìn nó cẩn thận. Không phải, thưa luật sư, tôi nói cho anh biết, không hề có giấy cam đoan đó. Lúc đó chúng tôi chỉ thỏa thuận miệng thôi. Không có giấy cam đoan. Đúng, không có giấy cam đoan. Nếu có thì cô cứ lấy ra xem. Được rồi, cứ nói mãi. Gia Hân, anh ấy có thực sự viết cho cô một bản thỏa thuận trước hôn nhân không? Nói rằng sau khi chúng ta kết hôn sẽ không sinh con, hay là gọi là giấy cam đoan. Khi gặp phải chuyện gì sai trái, đột nhiên nói, ôi, nếu sau này anh còn đánh em, còn mắng em nữa thì chúng ta sẽ không sinh con. Không phải vì tôi gặp nhiều trường hợp này đâu, nên tôi nghĩ vậy. Rốt cuộc là gì? Anh ấy đã viết giấy cam đoan cho tôi. Anh ấy nói sau khi kết hôn có thể đáp ứng mọi yêu cầu của tôi. Mềm ơn, yêu cầu gì? Tôi nói với anh ấy tôi không muốn sinh con. Điều này anh ấy cũng chấp nhận. Đây là một trong số đó, hay là mục đích duy nhất của giấy cam đoan này? Một trong số đó. Tiểu Hằng giải thích rằng căn bản không có cái gọi là thỏa thuận. Trước khi kết hôn, để có thể cưới được Gia Hân, anh ấy của thực đã hứa miệng sau khi kết hôn có thể không sinh con. Lúc đó Tiểu Hằng còn rất trẻ, cảm thấy con cái có hay không cũng được, quan trọng nhất là được tận hưởng thế giới hai người. Tuy nhiên, trong những năm sau khi kết hôn, Tiểu Hằng dần dần nảy sinh ý định muốn có con và nói suy nghĩ này cho Gia Hân. Nhưng Gia Hân lại rất kiên quyết với việc không sinh con. Điều này khiến Tiểu Hằng không thể hiểu được tại sao cô ấy lại phản đối việc sinh con như vậy. Tại sao những gì anh nói anh lại không làm được? Đừng có nuốt lời với tôi. Tôi đã nói với anh, tôi không muốn sinh con rồi, nhưng lần nào anh cũng lôi vấn đề này ra, chọc vào chỗ đau của tôi. Thưa luật sư, tôi là con của gia đình đơn thân, từ nhỏ bố mẹ đã không hòa thuận. Bố mẹ bên đó, ông ấy cũng bên bố. Bố tôi trọng nam khinh nữ. Chỉ vì tôi là con gái mà ly hôn với mẹ. Mẹ cũng vậy, bà ấy nuôi tôi, cũng không chịu đi bước nữa. Rồi bà ấy lúc nào cũng đối xử với tôi rất lạnh nhạt, luôn nói tôi là gánh nặng của bà ấy. Tôi nghĩ con cái thực sự là một áp lực rất lớn đối với cha mẹ.
Hơn nữa tôi không chăm sóc con cái được. Tôi không phải cô không chăm sóc con được, còn có bố mẹ tôi mà. Cũng đâu nhất thiết phải để cô chăm sóc, phải không? Cô còn chưa chấp nhận được một sinh linh mới, rồi giao con cho bố mẹ tôi chăm sóc. Cô không chấp nhận được một sinh linh mới. Cô không chấp nhận được việc có thêm một sinh mệnh mới. Gia Hân làm y tá sản khoa tại bệnh viện. Cảnh sinh con, cô ấy thường xuyên nhìn thấy trong bệnh viện. Mặc dù có rất nhiều gia đình tràn đầy hạnh phúc sau khi có con, nhưng cô ấy cũng chứng kiến không ít gia đình phát sinh mâu thuẫn sau khi có con. Hơn nữa, cô ấy còn phát hiện ra nhiều người chồng sau khi có con thì không còn yêu thương vợ như trước nữa. Gia Hân sợ chồng mình cũng sẽ trở thành người như vậy, nên rất phản đối việc sinh con, nên rất bài xích chuyện sinh nở. Nhiều người đàn ông, anh không thấy sao? Vợ họ nằm trên giường bệnh, họ lại ngồi bên cạnh chơi điện thoại. Vợ muốn uống nước họ cũng không quan tâm. Đó là họ, tôi là tôi đều có giống họ. Đàn ông đều như nhau cả. Đàn ông không phải ai cũng như nhau. Đừng so sánh như vậy, đừng so sánh tôi với họ được không? Chuyện đã thỏa thuận trước hôn nhân, anh cũng không làm được. Sau khi kết hôn anh lại. Bây giờ anh lại nói đàn ông đều như nhau. Làm sao tôi tin anh được? Anh cũng giống họ thôi. Nói một đằng làm một nẻo, cái gì cũng không làm được. Đó chỉ là, còn nữa, anh có biết phụ nữ sinh con đau đớn đến mức nào không? Phụ nữ sinh con thực sự rất đau đớn. Dù tôi sinh thường hay sinh mổ, thì việc hồi phục sau sinh đều cần người chăm sóc. Chồng em nhìn thấy mấy vết sẹo trên người em, rồi cả chỗ ấy của em nữa. Anh sẽ thấy rất xấu hổ, bản thân sản phụ cũng sẽ thấy xấu hổ khi nhắc đến trải nghiệm sinh nở của người khác. Gia Hân không kìm được nước mắt trên sóng truyền hình. Những gì Gia Hân miêu tả có lẽ đúng là hiện thực. Làm phụ nữ đã khó, làm mẹ còn khó hơn. Là một y tá sản khoa, cô thường xuyên chứng kiến những cảnh tượng này ở bệnh viện, nên thấu hiểu hơn ai hết sự đời cay đắng. Thế nhưng Gia Hân đã bỏ qua một sự thật quan trọng, đó là mỗi gia đình đều có hoàn cảnh riêng, có đặc điểm riêng. Những chuyện không hay khi sinh nở, dù sao cũng chỉ là thiểu số. Phần lớn các gia đình đều tràn ngập hạnh phúc và niềm vui khi chào đón đứa con ra đời. Tiếp đó, Gia Hân lại nói rằng hiện tại cô vẫn chưa sẵn sàng làm mẹ. Cô chưa sẵn sàng làm mẹ. Có những gia đình, họ có thể đón nhận một sinh linh mới, nhưng em không biết. Nếu sinh linh ấy thực sự đến, em sẽ thấy sợ hãi hay vui mừng. Em nghĩ nỗi sợ chắc chắn sẽ lớn hơn niềm vui. Em không biết khi nào mình mới sẵn sàng. Em cũng không biết khi nào mình mới có thể vượt qua nỗi sợ hãi này. Em không biết khi nào, có lẽ cả đời này em cũng không vượt qua được. Cô cảm thấy việc sinh con mang đến nỗi sợ hãi lớn hơn nhiều so với niềm vui. Cô hoàn toàn chưa sẵn sàng làm mẹ, cũng khó có thể vượt qua nỗi sợ hãi khi sinh con. Nghe vợ nói vậy, Tiểu Hằng nóng như lửa đốt. Nếu vợ cứ mãi không thể vượt qua nỗi sợ này, thì có lẽ cả đời anh sẽ không có con. Để vợ thích trẻ con, Tiểu Hằng thường đưa Gia Hân đến nhà bạn bè chơi, cho cô tiếp xúc nhiều hơn với con cái của họ, còn cho cô xem video có trẻ con. Thậm chí còn bóng gió nói rằng có con là điều hạnh phúc biết nhường nào. Tuy nhiên, mọi nỗ lực của Tiểu Hằng đều vô ích. Vợ anh vẫn kiên quyết không sinh con, thậm chí còn lén lút uống thuốc tránh thai để tránh mang bầu. Cô ấy không chỉ uống thuốc tránh thai, bình tĩnh nào, em tự mua thuốc tránh thai uống. Em là y tá mà. Em không biết nó hại sức khỏe sao? Em biết chứ, nhưng phải làm vậy. Không uống không được à? Phải, không uống không được. Em uống thường xuyên không? Không thường xuyên lắm. Bản thân em cũng là y tá. Em biết cách kiểm soát việc uống thuốc. Em nói cho anh biết này Tiểu Hằng, có chuyện mình cần nói rõ ràng. Anh đừng có làm căng, không phải đâu thầy. Tôi tình cờ phát hiện ra cô ấy uống thuốc tránh thai, sau đó tôi đã đổi thuốc đi rồi. Anh phát hiện ra thế nào? Chắc anh mừng lắm, nghĩ rằng tuyệt vời. Cuối cùng vợ tôi cũng có thể mang thai rồi bỗng nhiên phát hiện ra một viên thuốc tránh thai, đúng không? Để tránh sinh con. Gia Hân đúng là nghĩ đủ mọi cách, thậm chí bất chấp uống thuốc tránh thai. Tiểu Hằng cuối cùng cũng hiểu ra lý do vì sao bao năm qua vợ vẫn không thể mang thai. Thế nhưng, để không sinh con, Gia Hân lại làm tổn hại đến sức khỏe của mình. Là một y tá, lẽ ra cô phải hiểu rõ tác hại của loại thuốc này. Nếu uống lâu dài, trường hợp nặng,
có thể khiến cô ấy cả đời không thể mang thai, vĩnh viễn mất đi cơ hội làm mẹ. Tiểu Hằng vô cùng tức giận trước những hành động của vợ. Vậy tại sao cô ấy lại ghét sinh con đến vậy? Ghét đến mức đó sao? Vẫn muốn có con à? Em là y tá mà, em phải biết rõ là gây ông đập lưng ông chứ. Không phải đập lưng mình à? Em không muốn có con cũng được, nhưng em phải nghĩ cho sức khỏe của mình chứ. Sức khỏe của em cần anh lo à? Em không muốn có con, chấm hết. Thầy ơi, tôi nói cho thầy biết, cô ấy không chỉ tự ý uống thuốc tránh thai, mà trước đây chúng tôi đã có 2 đứa con rồi. Nhưng đều bị cô ấy phá bỏ. Từng có thai rồi à? Phải, từng thử mang thai 2 lần. Lần đầu tiên là lúc chúng tôi yêu nhau. Lúc yêu nhau rồi có thai. Lúc đó chúng tôi chưa kết hôn. Lúc đó chưa cưới đúng không? Đúng, lúc đó chưa cưới. Lúc đó chưa có thỏa thuận tiền hôn nhân. Cô ấy chưa nói với anh là không muốn có con. Lúc đó, phải, lúc đó chưa nói. Thực ra từ khi quen nhau đến giờ, Gia Hân đã có thai 2 lần. Lần đầu là khi họ chưa kết hôn. Tiểu Hằng lúc đó mừng như điên, chỉ muốn nhanh chóng cưới Gia Hân về nhà. Nhưng Gia Hân khi đó thấy mình còn trẻ, chưa đến lúc kết hôn, nên đã quyết định phá thai. Dù sao lần đầu có thai là lúc đang yêu nhau, chứ không phải trong hôn nhân. Việc phá thai cũng có thể hiểu được. Nhưng lần mang thai thứ 2 mà Tiểu Hằng nhắc đến khiến chúng ta khó hiểu về cách làm của Gia Hân. Là sau khi kết hôn 2 năm, đúng, đó là ngoài ý muốn hay em chuẩn bị? Với cô ấy thì đó là ngoài ý muốn, còn với cái này thì là do em chuẩn bị à? Phải, lên kế hoạch tỉ mỉ, tôi hiểu rồi. Lên kế hoạch tỉ mỉ ghê. Lên kế hoạch xong xuôi, cuối cùng cũng thành công rồi thì sao? Cô ấy phá bỏ rồi, lúc đó tôi rất vui, nhưng mà cô ấy lại lén lút phá thai, giờ tôi mới biết. Hóa ra lúc đó cô ấy có thai là do em tự lên kế hoạch. Sau đó thì sao? Em lén lút làm chuyện này, sau đó cô ấy tự phá thai. Năm thứ 2 sau khi kết hôn, vợ anh lại mang thai, nhưng vừa phát hiện ra, cô ấy liền đến bệnh viện phá bỏ. Hành động này khiến Tiểu Hằng không thể nào hiểu nổi. Nhưng Gia Hân lại rất thản nhiên, bởi vì với Gia Hân, việc không sinh con là điều Tiểu Hằng đã từng đồng ý. Việc cô ấy làm bây giờ chỉ là thực hiện đúng thỏa thuận ban đầu. Lời nói của vợ khiến Tiểu Hằng tức sôi máu. Từ khi biết Gia Hân lại mang thai, Tiểu Hằng đã báo tin cho bố mẹ. Bố mẹ anh mừng rỡ khôn xiết, tất bật chuẩn bị đủ thứ, đồ dùng cho em bé. Nhưng chưa vui mừng được mấy ngày, thì lại nghe tin con dâu phá thai. Mẹ anh tức đến mức phải nhập viện. Ây da, những vật dụng mà trẻ nhỏ cần. Nhưng còn chưa vui được mấy ngày, liền truyền đến tin con dâu phá thai. Người mẹ tức giận đến mức nhập viện ngay tại chỗ. Vì vậy, từ sau vụ việc Gia Hân phá thai, mẹ anh ngày nào cũng trách móc đôi vợ chồng trẻ. Tiểu Hằng cảm thấy rất khó chịu, nên đã thử dùng cách cắt cổ tay để ép vợ sinh con. Nhưng Gia Hân lại chẳng mảy may quan tâm. Anh ấy kể với tôi, anh ấy đã gửi một đoạn video, rồi nói với cô ấy, nếu em nhất quyết phá cái thai này, thì anh cũng sống không nổi nữa. Trước đây anh ấy cũng từng làm những chuyện cực đoan như vậy, để Gia Hân có thai. Tiểu Hằng đã bắt đầu suy nghĩ đủ mọi cách. Thậm chí không tiếc dùng cách cắt cổ tay, tự tử, một hành động cực đoan như vậy, nhưng vẫn không thể lay chuyển quyết tâm của Gia Hân. Đối với Gia Hân mà nói, những hành động này thật trẻ con và ấu trĩ, hoàn toàn không phải là việc một người trưởng thành nên làm. Vậy mà cô ta lại chẳng hề quan tâm. Tại sao chồng mình lại làm như vậy? Tình yêu ở đâu? Có chút tình cảm nào không? Cô nói xem hôm nay anh ngồi đây có tình cảm nào không? Hai người đang nói xấu cái gì vậy? Anh Vương mắng cậu ta trẻ con thì thôi đi. Cô ta cũng hùa theo mắng, đây là cái gì? Cô không thấy thương anh ta sao? Tôi rất thất vọng về những hành động của cô. Thấy chưa, cái biểu cảm này, tôi nói cho cô biết, người phụ nữ nào mà cho tôi cái biểu cảm này thì tôi tiêu đời. Gặp lại tôi lần nữa thì tôi xin lỗi cô, tôi đi đây. Vừa rồi thấy cái biểu cảm đó không? Tôi thất vọng về cô. Cái biểu cảm đó, được rồi, tôi thấy cái này. Cũng giống như một người đàn ông nhổ nước bọt vào mặt tôi vậy. Các chuyên gia có mặt ở đây, sau khi thấy thái độ của Gia Hân đối với Tiểu Hằng, cũng đã đưa ra quan điểm của mình. Chuyên gia cho rằng, Tiểu Hằng đã có hành động cực đoan như cắt cổ tay rồi.
Vậy mà người vợ không những không quan tâm đến tâm lý và sức khỏe của anh ấy, mà còn mắng anh ấy trẻ con. Người phụ nữ như vậy có thực sự yêu chồng mình không? Tiếp đó, Tiểu Hằng cũng nói rằng gia đình anh 3 đời độc đinh. Anh không muốn hương hỏa gia tộc bị đứt đoạn trên tay mình, nên anh gánh vác trách nhiệm nối dõi tông đường. Tuy suy nghĩ của Tiểu Hằng có phần lạc hậu, nhưng người lớn trong nhà ai cũng mong ngóng có cháu bé. Niềm hy vọng của cả gia đình đều đặt lên vai Tiểu Hằng. Vì vậy, Tiểu Hằng quyết tâm phải có con. Nhưng vợ anh vẫn không quên được lời hứa trước hôn nhân và nỗi sợ hãi khi sinh con. Dù chồng có ép buộc thế nào, cô ấy cũng không hề lay chuyển. Tiếp theo, người dẫn chương trình đặt ra một câu hỏi rất hóc búa. Anh hãy tự hỏi mình, giữa cô ấy và con, anh chọn ai? Tôi chọn con. Phải có con. Có con thì mẹ nó không cần cũng được. Ông tôi, lúc ông tôi mất, ông nắm tay tôi trên giường bệnh nói rằng ông rất tiếc nuối vì chưa được bế trắc. Lúc đó tôi rất đau lòng, và điều đó càng củng cố thêm quyết tâm phải có con của tôi. Đúng vậy, cô ấy cũng ở đó, cô ấy với tư cách là cháu dâu cũng ở bên cạnh. Gia Hân, cô còn nhớ cảnh đó không? Tôi không nhớ rõ lắm, tôi không thích họ cứ hối thúc chúng tôi sinh con. Cái cảnh đó, cái hoàn cảnh đó, tôi cố tình lờ đi. Về câu hỏi của chuyên gia tâm lý, Tiểu Hằng cũng đưa ra câu trả lời dứt khoát. Giữa vợ và con, chắc chắn anh sẽ chọn con. Tiếp đó, Tiểu Hằng kể về lúc ông nội qua đời. Nỗi tiếc nuối của ông lúc đó là chưa được bế trắc. Tiểu Hằng khi đó rất hối hận, cảm thấy có lỗi với ông, và cũng quyết tâm không thể để những người thân còn lại phải thất vọng nữa. Nhưng lời nói của vợ khiến Tiểu Hằng lạnh cả người. Ông nội cầu xin cháu dâu sinh con để nối dõi tông đường. Vậy mà Gia Hân lại lạnh lùng đứng nhìn, như thể không thèm nghe những chuyện đó. Không lâu sau ông nội qua đời, Tiểu Hằng cuối cùng cũng không thực hiện được tâm nguyện cuối cùng của ông. Dù Gia Hân không muốn sinh con, nhưng trong lòng Tiểu Hằng vẫn không muốn ly hôn. Tiếp đó, người mẹ dưới khán đài không chịu ngồi yên được nữa, đã lên sân khấu. Hôm nay chắc chắn bị làm sao rồi. Bây giờ thì biết rồi chứ. Đi thôi, đi thôi, đi thôi. Còn không đi, con không đi, đi thôi. Cái đám cưới này mà làm lại lần nữa thì mẹ làm gì đấy? Đi thôi, có gì mà không đi được, đi thôi. Tiểu Hằng, đi không? Tiểu Hằng đi, tôi không đi, đi thôi. Cô Kim phải không ạ? Gặp cô Kim rồi. Cô Kim, đi thôi. Cô chạy không thoát đâu. Lúc nãy bà nói một câu rồi lại đánh người ta là sao? Không được đánh người, không được đánh người. Tôi mang phong thái của người lính. Mẹ của Tiểu Hằng ngồi dưới khán đài, nghe hai vợ chồng nói chuyện. Lúc này bà không thể chịu đựng được nữa, kiên quyết yêu cầu hai người phải ly hôn. Nói xong bà kéo con trai định bỏ đi, nhưng Tiểu Hằng nhất quyết ở lại chương trình để nói rõ mọi chuyện. Thế là mẹ anh bắt đầu dùng lời lẽ công kích Gia Hân, mắng cô là con gà mái chỉ biết ăn mà không biết đẻ trứng. Lời nói này vừa thốt ra đã làm tổn thương Gia Hân sâu sắc, nhưng ai cũng thấy thực ra trong lòng Tiểu Hằng không muốn ly hôn. Anh chỉ muốn dùng ly hôn làm cái cớ để ép vợ đồng ý sinh con. Nhưng màn công kích bằng lời nói của mẹ anh đã đẩy mâu thuẫn mẹ chồng nàng dâu lên đỉnh điểm. Quan hệ của đôi vợ chồng trẻ cũng tiến gần hơn đến bờ vực ly hôn, cứ khăng khăng làm theo ý mình. Muốn làm gì thì làm, chẳng bàn bạc với ai, tự ý phá thai. Điều này của cô là sai rồi, ai mà chấp nhận được chứ? Việc Gia Hân tự ý phá thai khiến bà vẫn luôn canh cánh trong lòng. Gặp phải cô con dâu như vậy, chẳng khác nào muốn tuyệt tự dòng họ nhà bà. Đây là điều bà không thể chấp nhận được. Thế nên bà cũng nói lời tuyệt tình, nếu không sinh con, chuyện ly hôn không còn gì để bàn nữa. Vậy khán giả trước màn ảnh nghĩ rằng chuyện này còn cách giải quyết nào khác không? Nếu Gia Hân là con dâu của bạn, bạn sẽ làm gì? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp mọi người kỳ sau.